Trang nghiêm tưởng nhớ tới các thánh từ đạo Việt Nam, cách riêng là các thánh trên quê hương Thái Bình, Hưng Yên thân yêu. Các ngài là những chứng nhân đã hy sinh mạng sống để giữ trọn niềm tin, như món quà thiêng liêng cao quý nhất lưu truyền cho con cháu lạc hồng. Trải qua hành trình đầy ắp biến cố cảnh dân tộc, hy vọng buồn sầu và những lo âu, nước mắt mồ hôi là thánh ý nhiệm màu. Chúa ban lương thực nuôi người, cha vun mẹ sới một đời gian nan, nên hoa lên quả muôn ngàn, cho con cho cháu bình an hưởng dùng. Muôn lòng giáo phận nguyện chung, gia công gắng sức trên đồng quê hương. Xin ghi lòng tạc dạ công ơn các thánh từ đạo Việt Nam đã dành trọn cuộc đời cho con cháu giữ lên đạo thánh Chúa Trời. Hương trầm thơm tựa lời kinh dâng lên tới cõi thiên đình sớm hôm, nguyện xin Chúa cả càn khôn ban ơn phúc lộc cho ông cho bà. Kính dâng nguyện hứa thiết tha, sáng kinh tối lễ nhà nhà yên vui. Hoa trái xin tiến dâng. Xin kính mời toàn thể cộng đoàn hiệp lòng hiệp ý niệm nén hương nồng, xin dành một phút mặc niệm để hồi tưởng lại những hình bóng khả kính của các thánh từ đạo Việt Nam. Xin cộng đoàn đứng một phút tưởng niệm. Phút tưởng niệm bắt đầu.
Xin mời cộng đoàn ngồi. Khởi chiêng cổ. Toàn thể giáo phận, toàn con cháu khắp cõi tưởng nhớ quý thánh hiền đang hưởng phúc cao sang, xin một lòng kính bái cúc cung bái. Đầu để tưởng nhớ ơn sâu các vị thừa sai vượt trùng dương hiểm trở, kẻ khơi nguồn mạch tâm gian xuân, gieo hạt giống tin mừng trên khắp cõi cúc cùng bay. Lên móng đức tin cho con cháu cúc cung bái. Xin kính cẩn suy tôn chư phụ mẫu song thân, công sinh thành như núi thái cao cao, ơn dưỡng dục tựa biển đông bát ngát cúc cung bái. Sự thế trần sẽ qua đi, lòng thờ kính có chi làm phai nhạt. Trong giây phút tưởng nhớ tới các thánh tử đạo, đoàn chúng tử xin một lời tâm nguyện, nguyện một lòng chuyên chăm học lời Chúa, loan báo tin mừng lòng Chúa xót thương cúc cung bái. Xin kính cẩn suy tôn chư thánh và chư vị tiền nhân luôn bảo trợ cho đoàn con dưới thế giữ vững niềm tin cậy mến yêu, dù ba đào muôn phía có dâng trào cũng không thể lãng quên đạo thánh Chúa. Nguyện cùng nhau mến Chúa yêu người, hợp một lời xin khấu đầu kính bái cúc cung bái. Thank you.
Thank you.